Một căn nhà thông minh thì không thể thiếu một chiếc khóa thông minh, và Castler KL808 CNC màu bạc này chính là định nghĩa của sự hiện đại. Shipper đến mà mình chưa kịp về, cứ tin tin trên app Tuya là mở cửa ngay trong 2 giây, hoặc dùng Face ID 3D, quét lòng bàn tay, tổng cộng tới 8 cách mở khóa, muốn dùng kiểu gì thì cũng có. Màu bạc này hợp với mệnh kim và mệnh thủy lắm nha anh chị. Chất liệu nhôm hàng không CNC này không chỉ đẹp mà còn bền bất chấp thời tiết, dùng lâu vẫn sáng bóng như mới luôn. Đừng đùa với Castler, bất kỳ hành động tác động trái phép nào đều sẽ kích hoạt báo động và gửi cảnh báo ngay về điện thoại của anh chị. Pin sạc lại nhiều lần, thân thiện với môi trường, tuổi thọ pin lên tới hàng ngàn lần đóng mở. Anh chị chỉ việc dùng, mọi thứ cứ để Castler lo. Stack bạc đỉnh cao với công nghệ dẫn đầu, duy nhất tại Khánh Trang Home đang có giá cực hời cùng với 2 năm bảo hành chính hãng. Chốt đơn ngay thôi anh chị ơi!